Inflation is an increase in the overall level of price and the value of money falls. It's called too much money chasing few goods. Money demand has several determinants, including the interest rates and the average level of prices in the economy. Money supply is determined by the fact, in the long run, the overall level of prices adjusts to the level at which the demand for money equals the supply. To measure the inflation, we use the price index by comparing the change in price between time periods. The Fisher effect refers to a 1-to-1 adjustment of nominal interest rate to the inflation rate. Here is the formula. The nominal interest rate is equal to the real interest rate plus the expected inflation. So, what is the cost of inflation? The first one is the shoe leather costs. Inflation reduces the real value of money, so people have an incentive to minimize their cash holdings. The menu cost is the cost of reprinting menus, updating price lists or retagging merchandise when the price change. Relative price variability and misallocation of resources occurs as general prices rise. The relative prices of goods are constantly changing, causing the misallocation of resources. Tax treatment of interest income means that nominal interest earned on savings is treated as income even though part of nominal interest rate compensates for inflation. Market economies relies on relative prices to allocate scarce resources. It determines the allocation of scarce factors of production. About the inflation distorts relative prices. Consumer decisions are distorted and markets are less able to allocate resources to their best use. Inflation-induced tax distortion. Taxes distort incentives and tax treatment of capital gain are problematic in the presence of inflation. Capital gains are taxed more heavily and increase the tax burden. And finally, higher inflation discourages people from saving. Chắc là nó sẽ đi qua đây không? Tôi đã theo dõi hắn 3 ngày hôm nay, ngày nào nó cũng đi qua đây. Tôi lại làm phiền anh rồi. Anh ơi, nó đến rồi. Em gửi anh. Đợi em đầu anh ơi. Mày hiểu nói chứ? Em không. Vậy. Sao tay kia đức anh? Dạ thưa, cái này là của bà ngoại em để lại. Con chó này, mày vào đây. Đưa thẻ ATM ở đây, không tao bắn vỡ đầu. À, mà cả đôi khóc nữa. Mày đi trên đất. Quốc. 2,000 years later.
đống này cũng được nhiều đấy chứ nhỉ? Dạ thưa anh, từng này khoảng 5 tỷ, mà do lạm phát 5 tỷ bây giờ cũng chỉ bằng 2 đô, mà mỗi lần rút chỉ được 200 triệu. Tôi e rằng cũng phải đến đêm đấy. Thế à? Lại phải làm tiền chỗ nữa rồi. Alo, Alo, là tôi đây. là anh Phan Nam ạ, anh có gì sai bảo? Anh có thể mua cho tôi một cốc trà sữa đến đây được không? Anh có thể nhắn tin địa chỉ cho tôi được không? Tôi sẽ đến ngay. Như anh muốn. Dạ vâng thưa sếp. Thưa sếp, trà sữa của sếp đây ạ. Bao nhiêu? Anh lấy cốc trà sữa này với tôi giá bao nhiêu? Dạ thưa sếp, thời buổi lạm phát bây giờ cầm nhiều tiền trong người nặng lắm. Em chỉ lấy tiền trà sữa thôi, em không dám lấy tiền tip của sếp đâu ạ. Đến đi. Dạ em gửi sếp. Em đếm ạ. Dạ thưa sếp, chỗ này đủ tiền trà sữa rồi. Em xin phép ạ. Dạ thưa sếp, Có chuyện gì? em gửi lại sếp tiền ship ạ. Dạ em gửi sếp ạ. Em chào sếp.